Chào các bạn, trong bài học này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về nhóm hiệu ứng noise trên bảng menu filter của chúng ta. Sau này chúng ta sẽ bắt gặp cái lệnh đầu tiên, nó có thể là add noise. Khi mà các bạn sử dụng cái lệnh add noise này thì nó sẽ thêm vào cho các bạn những cái vùng nhiễu. Noise là một cái kỹ xảo hay là một cái hiệu ứng tạo ra những cái hạt hay là những cái điểm nhiễu trên một bức ảnh của chúng ta. Thông thường thì chúng ta sẽ có hai tình huống mà noise nó sẽ đề ra. Đó là chúng ta cố tình tạo ra những cái hiệu ứng noise như này để cho một bức ảnh nó có cái cảm giác như là nó cũ và cổ. Thứ hai là chúng ta phải xử lý những cái điểm nhiễu đó để làm cho bức ảnh nó trên mượt hơn. Trong kỹ thuật nhiếp ảnh thì khắc phục noise hay là xử lý cái vùng noise này là một trong những kỹ thuật mà người nhiếp ảnh chúng ta thường xuyên phải sử dụng nó. Đầu tiên thì trong cái lệnh add noise này thì nó rất là dễ hiểu. Bạn muốn tăng cường cái điểm nhiễu trên bức ảnh thì chúng ta có thể thêm vào cái điểm nhiễu đó. Chúng ta có thể tăng mà lên để có được những cái giá trị noise nhiều hơn. Trong cái giá trị ở đây thì bạn có thể dùng nó theo dạng uniform hay dùng nó dưới dạng Gaussian. Hoặc bạn có thể dùng nó với cái giá trị là monochromatic thì nó sẽ đưa cái hạt noise đó về chỉ với một cái tone màu duy nhất mà thôi, chứ nó không sử dụng nhiều màu. Tương ứng với những cái màu có trên bức ảnh của các bạn. Sau chúng ta chỉ vừa ok là ta đã tạo ra một cái kỹ xảo, tạo ra những cái hạt grain noise để làm cho bức ảnh nó trở nên cũ và cổ hơn. Ngoài cái hiệu ứng mà thêm noise vào như vậy, thì chúng ta sẽ có thêm một số những cái hiệu ứng khác như despickle. Hay hiệu ứng despickle này thì nó sẽ tự động xử lý các cái vùng ảnh nhiễu của các bạn bằng cách nó làm lật bức ảnh các bạn ra. Hiệu ứng làm lật hay là lại bỏ cái noise ở trong cái nhóm hiệu ứng noise đây thì thông thường nó sẽ là đánh tan các cái pixel của các bạn trở thành các cái vùng màu đồng nhất, giúp cho cái vùng hình ảnh đó nó hòa trộn sang nhau trở thành một cái mảng màu nó hơi bệt bệt và nó sẽ khử bỏ được cái noise trên bức ảnh của các bạn. Để bạn nhìn thấy khi mình phóng lớn lên thì cái hiệu ứng speckle nó sẽ lại bỏ những cái điểm màu mà nó có cái phần giá trị nó không tương đồng với những cái vùng xung quanh thì xin nó hiểu đó là những cái hạt với nhiễu, và khi đánh tan ra thì bạn thấy nó hòa màu của những cái điểm đó vào chung với cái màu trung tâm thể hay là màu chủ đạo trên bức ảnh của các bạn. Khi tương tự như thế thì cái thuật toán đó nó được phát triển mạnh lên và ta có cái lệnh là dot and scratch cũng như là cái lệnh median. Lệnh dot scratch này thì nó sẽ cho phép đánh tan các pixel của các bạn vào với nhau nhưng ở một cấp độ rất là lớn, và như thế bây giờ là cái hình ảnh chúng ta nó thay vì là nó chỉ nhẹ giống như cái lệnh lúc trước mà chỉ khắc khử thôi, thì lệnh này sẽ giúp các bạn biến và tạo thành một cái kỹ xảo hay là cái hiệu ứng làm cho vùng hình ảnh của các bạn nó trở thành cái mảng màu hòa quyện vào nhau hay là nó bết vào nhau như thế này, tạo thành các cái vùng màu mà ta thấy nó không còn cái chi tiết trên ảnh nữa. Đôi khi thì ta hay sử dụng landscape này, ngày xưa thì bên này sử dụng landscape này vào việc loại bỏ một số các cái vết bẩn trên hình ảnh bằng cách làm tan nó trong cái hiệu ứng khử noise. Đó, và như thế là khi mà mình kéo thành landscape thì lập tức cái đám mây kia nó biến mất. Thì bây giờ thì cái cách dùng này nó được chuyển hóa bằng một cái lệnh hiệu quả hơn mà chúng ta vẫn thường dùng. Đó là Fill Container Way, nó có thể tái tạo lại vùng ảnh đó hay lại bỏ vùng ảnh đó nhanh, chính xác và hiệu quả hơn là cái lệnh landscape rất là nhiều. Vì thế là landscape mình sẽ không dùng một cái xóa bỏ những cái điểm bẩn nữa cho có phiên bản mới ở đây. Kế tiếp ta sẽ nhìn thấy một cái lệnh là median, nó cũng tương tự như là landscape. Khi mà bạn kéo lên thì cái hiệu quả cuối cùng nó cũng tương đối là khá là giống nhau. Và trong đó thì chúng ta còn gặp thêm một cái lệnh nữa, nó tên là reduce noise. Cái lệnh reduce noise này chúng ta đã cũng từng làm quen trong cả cái bản noise này, thì ngoài lệnh S noise ra thì lệnh reduce noise là cái lệnh hiệu quả nhất trong việc mà khử noise hay là xử lý noise trên một bức ảnh. Bạn nhìn thấy ở đây mình làm mượt được cảm đánh đông lúa ra trong một rất là mượt mà các cái pixel nó đan xen vào nhau, nó tạo nên cái chi tiết theo dạng là ấm mượt thì nó không hòa vào nhau để tạo thành những cái mảng màu bệt bệt như hai cái lệnh lúc trước chúng ta tìm hiểu. Mà trên cái công cụ reduce noise này thì chúng ta có thể khử noise bằng cách là kéo lớn cái thanh trượt stranger lên đây. Mà nếu các bạn không muốn cái noise nó bị khử đi hoặc là không muốn làm cho bức ảnh nó mềm thì ta đưa cái thanh trượt này kéo trở về gốc của nó, thì bức ảnh của các bạn nó sẽ có những cái điểm yếu mà nó vấn đề chưa được khắc phục. Bạn kéo lên thì nó sẽ một lần tương tự như thế. Bạn có thể sử dụng cả cái sharpen detail để làm cho bức ảnh nó trở nên sắc nét hơn. Bạn có thể dùng cái lệnh là preserve detail ở đây. Kéo nó lên thì bức ảnh của bạn sẽ được tăng cường cái hạt nhiễu hay là tăng cường các cái vùng sắc nét trên bức ảnh. Một tình thì trong cái lệnh mà reduce nó này, ta có thể làm được hai tình huống, là một cho bức ảnh của các bạn trở nên sắc nét hơn, và hai là làm cho bức ảnh của các bạn trở nên mượt mà và mềm mại hơn nếu bằng cách là chúng ta kéo các cái thanh trượt trong cái bảng mà chúng ta đang có ở đây. Và cái công cụ này thì chúng ta cũng đã từng thực hành nó trong việc là mịn ra hay là mịn thấp trong một đối tượng hình ảnh nào đó. Như vậy là trong nhóm cái công cụ nói này thì chúng ta chỉ có vài ba cái công cụ rất là cơ bản thôi. Chỉ yếu nào các bạn nắm vững được cho mình cái khái niệm nói cái là tạo ra khử hay là xử lý cả cái hiệu ứng là gây nhiễu trên một bức ảnh hoặc tạo ra cái hiệu ứng gây nhiễu trên bức ảnh. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.